Vải này 3 đồng 1 mét nha. Vải hơi lỗi một chút, nhưng may thành áo sơ mi thì đẹp lung linh. Bán lại được tận 6 đồng lận. Các sếp lớn tranh nhau đặt hàng luôn. Anh Diệp giỏi thiệt, đúng là số 1. Tôi phục anh sát đất luôn đó. Thôi, 5 đồng thì 5 đồng. Tôi chẳng mặc cả nữa đâu. Nhưng màu sắc thì để tôi chọn chứ. Anh Diệp, anh là đàn ông mà chọn màu thế này. Liệu mấy cô gái trẻ có thích không? Hay là lấy điều 8 màu đi? Chắc chắn sẽ có người thích màu khác anh mà. Cũng được đó. Nhưng kích cỡ thì phải làm đúng theo yêu cầu của tôi nha. Bên Tây An, các cô gái trẻ thích mặc đồ nhỏ nhắn xinh xắn. Thế là hai anh chàng ngồi xổm bên lề đường. Rôm rả bàn về số lượng và màu sắc áo sơ mi. Cuối cùng chốt đơn, 3 màu, mỗi màu 100 cái. Có cần ký hợp đồng gì không anh? Hay giấy tờ gì đó? Không cần phiền phức thế đâu. Tôi cũng không lấy tiền đặt cọc. 1 tháng nữa anh đến thành phố Giang Phố nhận hàng là được. Anh Diệp, anh không sợ tôi chạy mất sao? Sợ tôi không lấy hàng à? Nếu anh Hồ không lấy, mấy cái áo sơ mi này của tôi cũng chẳng lo ấy. Tôi làm ăn cũng chẳng phải ngày một ngày hai. Anh Tư không lấy tiền cọc của anh Hồ là có lý do riêng. Nếu anh Hồ không đến nhận hàng đúng hẹn, tệ nhất là tôi vất vả 1 năm, chạy qua chạy lại ở Giang Phố và mấy thành phố lân cận. Đừng nói 5 đồng một cái, dù là 6 đồng tôi cũng bán được. Anh Diệp trẻ thế mà đã bản lĩnh như vậy. Sau này chắc chắn làm nên chuyện lớn. Để tôi lưu thông tin liên lạc của anh nhé. Có gì thay đổi tôi còn báo anh kịp. Tôi ở quê, liên lạc cũng không tiện lắm. 30 ngày nữa anh đến đường Ngọc Long, tiệm sách Tân Hoa ở Giang Phố. 9 giờ sáng tôi sẽ đợi anh ở đó. Anh Tư không phải người ngốc, nên không đưa thẳng thông tin liên lạc hay địa chỉ nhà cho đối phương. Anh sợ lỡ có chuyện gì xảy ra. Dù sao thì kiểu buôn bán quần áo thế này có chút rủi ro về pháp lý. Ở Đan Dương thì không ai để ý, nhưng chưa chắc ở Giang Phố cũng thế. Thỏa thuận xong thời gian và địa điểm giao hàng, hai người tạm chia tay. Anh Tư lại đến một chỗ khác, cũng lấy 8 màu, mỗi màu 3 cỡ, mỗi cỡ 10 cái, tổng cộng 240 cái áo, giá 5 đồng 2 một cái. Chốt đơn, tôi thử bán trước xem có dễ bán không. Nếu bán chạy, sau này tôi lấy hết hàng của anh luôn. Tốt thôi, hai người trò chuyện thêm một lúc, thống nhất thời gian và địa điểm giao hàng. Xong xuôi, anh Tư quay về nhà nghỉ. 2 ngày tiếp theo, anh lang thang ở chợ quần áo, chủ động bắt chuyện với hai ông chủ từ nơi khác. Họ rất ưng mấy chiếc áo sơ mi nữ của anh Tư. Cuối cùng chốt giá 5 đồng một cái, đặt hẳn 1.000 cái. Địa điểm giao hàng là 20 ngày nữa, ở thành phố Giang Hồ. Chuyến này anh Tư nhận tổng cộng 1.540 cái áo. Vì vải có chỗ lỗi nhiều, chỗ lỗi ít. Để chắc ăn, anh chỉ nhận chừng này đơn trước. Đợi hoàn thành các đơn hàng này, anh sẽ xem còn bao nhiêu vải để tính tiếp. Ngày thứ tư, anh Tư dậy sớm, khởi hành ra ga tàu. Chú Vương, gặp chú ở đây đúng là trùng hợp ghê. Từ xa xa tôi nhìn cứ tưởng giống chú. Lúc đầu còn nghĩ mình hoa mắt, ai ngờ đúng là chú thật. Cháu định đi đâu thế? Cháu ra ngoài lo chút việc, giờ chuẩn bị về xã Hồng Tinh. Thế thì đúng là trùng hợp thật. Ngồi ăn chút gì đã. Chú đang định về Giang Phố, vừa hay cho cháu đi nhờ một đoạn. Cháu Tư này gan dạ ghê. Một mình dám đi xa thế. Cũng vì mưu sinh, chẳng còn cách nào khác. Để phòng thân, cháu còn học lỏm bài chiêu từ anh Tây Bộ. Anh Tây Bộ là ai thế? Sao chú chưa nghe bao giờ? À, anh ấy là người Từ. Cháu Tư, cháu đến Đan Dương làm gì? May mấy cái cô áo giả, đem ra Đan Dương bán. Ô, thế à, Đan Dương đúng là bán chạy hơn Giang Phố thật. Cháu Tư, đầu óc cháu lanh lợi ghê. Gần đây, Tinh Diệu và chủ nhiệm học hành chăm chỉ lắm. Cả hai đã nhắm đến trường đại học rồi. Quyết tâm thi vào Đại học Kinh Thành. Anh Tư không muốn nói nhiều về chuyện làm ăn, liền lái sang chuyện Tinh Diệu. Nghe Tinh Diệu định thi Đại học Kinh Thành, chú Vương Đông Thăng bật cười lớn. Nếu Tinh Diệu thi đậu Đại học Kinh Thành thật, cháu Tư, cháu sẽ là ân nhân lớn của nhà họ Khổng. Bố cậu ấy chắc sẽ mang của hậu tạ cháu. Tinh Diệu mà thi đậu là do cậu ấy giỏi. Cháu có liên quan gì nhiều đâu. Cháu đừng khiêm tốn. Chú nghe Tinh Diệu kể rồi. Cháu đã giúp liên hệ thầy giáo. Lúc cậu ấy ở nhà cháu còn cho mượn sách tự học. Cháu đùa với cậu ấy còn tốt hơn cả bố cậu ấy. Câu này làm anh Tư cũng bật cười. Anh không ngờ Tinh Diệu lại nói về mình như thế sau lưng. Hai người trò chuyện một lúc, chú Vương Đông Thăng nhìn sang anh Chu Tấn Nguyên bên cạnh. Bỗng nhớ ra, chú giới thiệu. Suýt quên, để chú giới thiệu nhé. Đây là anh Chu Tấn Nguyên, chiến hữu của chú. Còn đây là anh Tư, từ xã Hồng Tinh. Lần trước Tinh Diệu bị kẹt trên núi, chính anh Tư dẫn người lên cứu cậu ấy xuống. Chú Vương, anh Chu nhìn trẻ thế này, cháu biết gọi thế nào đây? Chẳng lẽ gọi chú Chu sao? Nhìn anh Chu chắc chỉ hơn cháu vài tuổi thôi. Hay là mình cứ gọi riêng đi nhé, Tấn Nguyên hơn cháu có 8 tuổi thôi. Gọi chú thì hơi kỳ. Gọi anh Chu đi, thế là hợp lý.
Anh Tư, dáng người cháu khỏe khoắn thế, đã bao giờ nghĩ đến chuyện đi lính chưa? Nếu năm nay cháu mới 18 tuổi, chắc chắn cháu đã đăng ký đi lính rồi. Nhưng giờ cháu 23 rồi, tuổi này không hợp lắm. Nhìn mặt cháu trẻ thế này, đúng là dễ đánh lừa người ta. Chú suýt quên cháu lớn hơn Tinh Diệu mấy tuổi. Nói đến tuổi của anh Tư, chú Vương Đông Thăng lại nhìn sang anh Chu Tấn Nguyên. Lần này cậu đến Đan Dương, có phải vì tin tức về em trai cậu không? Chứ sao tự dưng cậu chạy ra đây? Có người thấy một chàng trai trẻ, trông hơi giống bố tôi. Tôi chạy đến xem thử, nhưng đáng tiếc chỉ là giống thôi. Nhắc đến em trai, ánh mắt anh Chu Tấn Nguyên như lạc đi đâu đó. Cuối cùng anh cũng kéo suy nghĩ về, giọng nói đầy vẻ mệt mỏi. Anh khẽ thở dài, khó mà nhận ra. Đã 23 năm trôi qua rồi, mà bố mẹ cậu vẫn chưa thể buông bỏ. Làm sao buông được, bao năm nay, mẹ tôi vì nhớ thương mà thành bệnh. Sức khỏe bà cứ yếu dần đi. Trước Tết còn phải nhập viện một thời gian. Giờ tôi chẳng biết về nhà sẽ đối diện với mẹ thế nào. Chuyện năm đó chỉ là tai nạn thôi. Không ai ngờ được có người lại nhẫn tâm ra tay với một đứa trẻ vừa ra đời. Lời thì nói thế, nhưng mẹ tôi luôn cảm thấy chính bà làm mất em tôi. Mãi không vượt qua được nỗi đau đó. Thôi, không nói chuyện buồn nữa. Mọi người ăn no chưa? No rồi thì lên xe, xuất phát thôi. Lên xe, chú Vương Đông Thăng và anh Chu Tấn Nguyên trò chuyện rôm rả. Anh Tư thì không nói thêm gì. Đường sóc này khiến anh nhanh chóng ngủ thiếp đi. Khi tỉnh dậy, xe đã đến xã Hồng Tinh. Chú Vương, thả cháu ở ngã tư phía trước là được. Cháu tự về. Đã đến đây rồi, chú không ngại chút đường đâu. Chú đưa thẳng cháu về đội tiểu hóa luôn. Về một mình cũng bất tiện mà. Vậy cháu không khách sáo với chú nữa. Chú Vương Đông Thăng đưa anh Tư đến đầu làng. Chẳng kịp vào nhà họ Diệp uống ngụm nước đã rời đi. Anh Tư không phải người ngốc. Anh cảm nhận được sự tốt bụng của chú Vương. Nhưng món nợ ân tình này, anh vẫn muốn trả. Chỉ không biết có cơ hội không. Chiếc xe địa hình rời đội Tiểu Hà, lại hướng về Giang Phố. Ngồi cạnh chú Vương Đông Thăng, anh Chu Tấn Nguyên tò mò hỏi. Đông Thăng, sao tôi không biết? Từ bao giờ anh nhiệt tình thế? Hồi trước, em Tư của tôi nhờ anh mang ít đồ. Đi thành phố Tĩnh An, rõ ràng tiện đường mà anh chẳng chịu mang. Chuyện đó khác chứ. Anh Tư là người làm việc cẩn thận, chu đáo. Tôi quý cậu ấy. Còn em Tư của cậu lúc nào cũng thích làm màu. Nó nhờ tôi mang đồ đi Tĩnh An thật không? Nó thấy em gái tôi trên xe, cố ý tiếp cận thì có. Tôi cảnh cáo cậu nhé. Nếu tôi thấy em Tư của cậu có ý với em gái tôi với cậu chưa xong đâu. Em gái tôi là con cưng của bố mẹ tôi. Yêu chiều như báu vật. Loại như em Tư của cậu, đừng hòng dây dưa. Nó năm nay cũng thi đại học. Chẳng biết có đậu trường tốt không? Lời này tôi sẽ chuyển lại cho nó. Anh Tư mang theo mấy đơn hàng về. Chỉ nghỉ ngơi đúng một ngày. Ngày hôm sau, cả nhà cùng sắn tay vào, bắt đầu sản xuất áo sơ mi để kịp tiến độ. 2 chiếc máy may trong nhà, chạy ít nhất 16 tiếng mỗi ngày. Liên tục suốt 1 tuần, mỗi ngày làm được 60 cái. Anh Tư hẹn với anh Đinh Nhất giao hàng trong 1 tuần. Áo sơ mi làm xong, anh mang lô đầu tiên đi huyện Bân Dương. Giao hàng xong, anh lập tức quay về, vì lô sau là 2.000 cái áo. Số lượng lớn, anh phải về hỗ trợ. Nhận chi, mấy ngày anh không ở nhà, em đừng suốt ngày lo chuyện chị Thần Di. Nghỉ ngơi khi cần nhé, tiến độ sản xuất cứ theo kịp là được. Em biết rồi, anh đi sớm về sớm nha. Anh Tư mới về nhà được vài ngày, lại phải đi tiếp. Nói thật, chị Nhẫn Chi trong lòng hơi buồn. Chị ôm eo anh, quyến luyến chẳng muốn buông. Ngoan ngoãn ở nhà chờ anh. Lô áo này xong xuôi, anh mua cho em một sợi dây chuyền vàng nhé. Anh nhớ giữ an toàn nha. Anh Tư mang 300 cái áo sơ mi đến Đan Dương. Số lượng không nhỏ đâu. Anh Diệp Bình Đông đặc biệt mượn một chiếc xe kéo, đưa anh đến ga tàu Giang Phố. Đến Đan Dương, việc đầu tiên anh Tư làm là thuê xe ba gác, chở áo sơ mi đến cửa sau tiệm của anh Đinh Nhất. Anh cảm thấy mệt như muốn rã rời. Anh Tư, một mình anh giao hàng à? Anh Đinh Nhất không ngờ anh Tư mạnh mẽ thế. 2 bao áo sơ mi, chắc cũng nặng 80 cân. Mà anh tự vác được. Ở ga tàu, tôi thuê xe ba gác, có người phụ một tay nên cũng ổn. Anh kiểm tra xem hàng có vấn đề gì không? Không cần, tôi tin anh. Tiền đây, anh cầm lấy. Vậy tôi đi xem chỗ khác một chút nhé. Anh Tư xách một cái túi khác lên. Anh Đinh Nhất tinh mắt, liếc thấy vài cái áo sơ mi trong túi, nhìn kiểu dáng, không phải loại anh đặt. Mấy cái áo này của anh làm gì vậy? Tôi mang thêm 60 cái. Định ra chợ dựng sạp thử bán, nhà tôi còn hơn 1.000 cái. Chẳng lẽ để mãi được? Phiền thế làm gì? Tôi đem áo lên kệ bán thử. Sáng mai báo tin cho anh. Nếu bán chạy, tôi lấy hết số áo còn lại.
Thế thì tuyệt quá. Tôi chờ tin anh Đinh nhé. Anh Đinh Nhất làm việc nhanh gọn. Khi anh Tư đến Đan Dương đã là buổi chiều. Vậy mà trước giờ trung tâm đóng cửa, anh vẫn kịp bày áo lên quầy. Sáng hôm sau, anh còn đặc biệt chạy đến quầy xem tình hình bán áo sơ mi. Áo sơ mi trong trung tâm được định giá 8 đồng. Giá này thuộc hàng đắt so với các áo khác. 9 giờ sáng, trung tâm vừa mở cửa. Ai đi ngang lô áo sơ mi này, dù trai hay gái cũng phải ngoái nhìn. Màu sắc áo nổi bần bật, kiểu dáng lại thời thượng, trông thật bắt mắt. Bình thường ở trung tâm hiếm thấy áo đẹp thế. Đồng chí, cái áo màu tím kia giá bao nhiêu? Áo 8 đồng một cái. Đắt thế sao? Ngày trước áo sơ mi dù chất lượng tốt đến đâu, cũng chỉ khoảng 6 đồng một cái thôi. Cô gái ơi, lô hàng này được chở từ thành phố Tĩnh An đến đấy. Nghe nói là hàng xuất khẩu còn dư lại. Mỗi màu, mỗi cỡ chỉ có đúng 10 cái thôi. Chẳng có thêm cái nào đâu. Hàng đẹp thế này hot lắm, khan hiếm luôn. Nếu cô thích thì phải nhanh tay chọn ngay. Chậm là hết, lúc đó chưa chắc còn màu hay cỡ cô ưng đâu. Nhân viên bán hàng nói thế. Cô gái vừa nãy còn lưỡng lự, liền bước ngay đến chọn cỡ vừa với mình. Cô thích cả 8 màu, cái nào cũng đẹp. Cuối cùng, cô nghiến răng mua hẳn 2 cái. Có khách đầu tiên mở hàng, sau đó bán chạy như tôm tươi. Chưa đến 10 giờ sáng, 240 cái áo sơ mi đã bị khách tranh nhau mua sạch. Mấy nhân viên bán hàng bận đến rối cả đầu. Thấy tốc độ bán hàng khủng khiếp thế này, anh Đinh Nhất cũng ngạc nhiên đến trợn tròn mắt. Anh có nghĩ áo này sẽ bán chạy, nhưng không ngờ lại hot đến mức này. Hôm nay cũng chẳng phải ngày lễ gì, trung tâm chẳng đông khách lắm. Đồng chí ơi, lô áo sơ mi vừa nãy bao giờ có hàng lại vậy? Một tuần nữa sẽ có lô mới. Lần này còn có thêm kiểu dáng mới nữa. Mọi người nhớ ghé xem nhé. 240 cái áo sơ mi chưa đầy 1 tiếng đã bán hết sạch. Thấy tốc độ bán hàng kinh khủng thế này, anh Đinh Nhất không khỏi bất ngờ. Rời trung tâm thương mại, anh phóng thẳng đến nhà nghỉ của anh Tư. Anh Tư, bên anh còn bao nhiêu hàng tồn? Đưa hết cho tôi đi. Xem ra sáng nay, áo của anh Đinh bán chạy lắm nhỉ. 1 tiếng là bán sạch sành xanh. Tôi đứng ngay đó nhìn. Các chị em đi ngang qua áo của mình là mắt sáng rực lên. Màu sắc, kiểu dáng đúng là đỉnh cao. Vậy tôi lập tức gửi điện báo về nhà, bảo họ nhanh chóng làm thêm một lô áo gửi ra. Thế thì tuyệt quá. Anh có bao nhiêu, tôi lấy hết bấy nhiêu. Nhân lúc mọi người còn đang mê mẩn, nhanh chóng đưa thêm lô nữa lên kệ. Tôi chỉ đưa anh được 1 lô nữa thôi. Phần sau đã có ông chủ khác đặt rồi. Đợi giao hết hàng cho họ, còn lại bao nhiêu tôi lấy hết. Hai người thống nhất xong, anh Tư lập tức gửi điện báo về nhà. Áo sơ mi sản xuất xong, anh bảo anh Diệp Bình Đông mang áo ra Đan Dương. Anh ở lại Đan Dương chờ. Hết áp lực bán áo sơ mi, anh Tư cảm thấy nhẹ nhõm hẳn. Nhưng anh cũng chẳng rảnh rỗi. Sau khi bán xong lô áo này, anh còn muốn nhập thêm vài lô hàng nữa. Trời sắp nóng, anh nghĩ ngay đến áo thun. Có ý tưởng rồi. Anh bắt đầu tìm vải phù hợp để may áo thun. Nhưng đi dạo một vòng, anh hơi thất vọng. Vải cotton ở đây có một điểm chung, là màu sắc quá đơn điệu. Anh Tư muốn tìm vải cotton sọc, kiểu áo thủy thủ mà cũng chẳng có, huống chi là vải in hoa. Anh Diệp ơi, tôi thấy anh đi dạo chợ vải 2 ngày rồi mà chưa lấy hàng. Chợ vải to thế này, mà chẳng có loại vải nào anh ưng sao? Anh Quản Nhất Phi, nhân viên của một xưởng bước tới chào hỏi. Hai người cũng quen biết nhau rồi, thấy anh Tư ngày thứ 3 vẫn quay lại chợ vải. Anh Quản không nhịn được, bắt chuyện. Chất lượng vải ở đây thì chẳng có vấn đề gì, nhưng màu sắc với hoa văn thì ít quá. Giờ đang thịnh hành mấy màu này mà. Anh làm áo màu mè sặc sỡ quá. Em là khó bán lắm. Để tôi cho anh xem cái này. Nói rồi, anh Tư lấy từ túi ra một mẫu vải cá râu, đưa cho anh Quản Nhất Phi xem. Vải này anh lấy đâu ra thế? Màu sắc độc đáo thật. Anh thấy vải này may áo sơ mi, liệu có ai mua không? Màu này sáng quá, chắc không dễ bán đâu. Lô áo sơ mi của tôi có 8 màu, màu nào cũng nổi bật. Anh thấy khó bán, nhưng thực tế lại ngược lại. Vừa lên kệ là khách tranh nhau mua sạch. Chờ vài ngày nữa, trời ấm lên một chút, các chị em mặc áo sơ mi của tôi sẽ thành điểm nhấn rực rỡ trên phố. Anh Quản Nhất Phi cầm mẫu vải, chẳng dám tưởng tượng nếu vợ anh mặc chiếc áo này đứng giữa xưởng, rồi đám áo đen xám xanh sẽ nổi bật cỡ nào. Suy nghĩ một lát, anh Quản Nhất Phi quyết định làm vợ mình bất ngờ. Anh Diệp, anh còn hàng sẵn không? Bán cho tôi 2 cái đi, tạm thời hết rồi. Hàng lớn đã bán sạch cả, nhưng lần giao hàng sau, tôi có thể mang cho anh 2 cái. Anh chọn màu đi. Gu thẩm mỹ của anh Quản Nhất Phi cũng không tệ.
Anh chọn màu mộc lan chi, màu được khen là đẹp nhất lúc đầu. Màu này ở trung tâm cũng bán hết nhanh nhất. Theo kế hoạch của anh Tư, áo của anh Đinh Nhất phải 6-7 ngày nữa mới đến được. Ai ngờ anh Diệp Bình Đông ngày thứ tư đã có mặt. Khi anh xuất hiện ở nhà nghỉ, anh Tư giật mình thốt lên. Đình Đông, sao cậu đến nhanh thế? Áo sơ mi làm xong hết rồi à? Xong hết rồi nên tôi qua luôn. Sao có thể chứ? Từ lúc tôi gửi điện đến nay mới có 4 ngày. Dù nhà mình chạy máy may đến bốc khói, cũng không thể làm xong 400 cái áo. Nhẫn chi mượn thêm. Máy may nhà chị Lưu Vạn Cầm. 4 máy may chạy cùng lúc. Mẹ tôi với chị Lưu cũng giúp một tay. Bận rộn đến nửa đêm qua, mới xong 400 cái áo sơ mi. Sáng nay, bố tôi lái xe kéo đưa tôi ra Giang Phố. Tôi bắt xe đến đây, nghe chị Nhẫn Chi đi mượn máy may. Anh Tư thót tim. Chuyện sản xuất áo ở nhà là việc lớn. Lỡ có người trong đội sinh lòng xấu thì phiền lắm, cậu yên tâm. Chị Lưu Vạn Cầm tuy là cái loa phát thanh của đội, nhưng chị ấy biết nặng nhẹ. Lần này mượn máy may của chị không phải miễn phí. Chị Nhẫn Chi bảo sẽ tặng chị Lưu một cái áo làm thù lao. Nhưng nếu chuyện này lộ ra ngoài, cái áo đó sẽ chẳng còn đâu. Còn bố mẹ tôi, họ kín miệng lắm, chắc chắn không hé nửa lời. Thế thì tốt, nhà ông Diệp toàn dân hút máu. Mình phải đề phòng họ. Yên tâm, dạo này họ chẳng rảnh gây sự với anh đâu. Mùa xuân công việc đồng áng nhiều. Cả nhà họ ngày nào cũng ra ngoài kiếm điểm công. Về nhà còn bị bà nội tôi hành lên hành xuống. Nhà họ giờ loạn như gà bay chó sủa. Chẳng có thời gian tìm anh gây phiền. À, còn một chuyện nữa. Nghe chị Lưu Vạn Cầm nói chị Lương Thanh mang thai rồi. Chị ấy gửi điện báo cho bố mẹ, muốn họ đến thăm chị. Nhưng bố mẹ chị bảo bận việc, chẳng thèm đến. Nghe nói vì chuyện này, ông nội tôi còn chạy đến mắng chị Lương Thanh một trận. Chị Lương Thanh mới mang thai đã bị ủy khuất thế. Giờ đang đòi ly hôn với anh Diệp Quý Niên. Hay lắm. Tôi biết ngay chị Lương Thanh không phải dạng vừa mà. Nhà ông Diệp cưới chị ấy về là tự chuốc khổ. Anh Tư kiểm tra số lượng áo sơ mi, thấy nhiều hơn số anh dặn nhà khoảng chục cái. Nghe chị Nhẫn Chi bảo làm gấp. Anh sợ có áo bị lỗi chất lượng, nên làm dư chục cái dự phòng, đề phòng bất chắc. Anh đưa 2 cái áo cho anh Quản Nhất Phi, số áo còn lại giao hết cho anh Đinh Nhất. Hôm sau, anh Tư không vội về ngay, mà tiếp tục đi dạo ở huyện Bân Dương tìm hàng. Vừa đến chợ, anh bị anh Quản Nhất Phi gọi lại. Cái áo anh đưa tôi hôm qua, vợ tôi thích mê luôn. Bên anh còn lấy thêm được mấy cái không? Vợ tôi muốn đem tặng người khác. Gần đây thì khó. Phải giữa tháng sau tôi mới quay lại Bân Dương. Như vậy cũng được chứ? Được chứ, anh cần mấy cái, bảo số và cỡ đi. Tôi muốn 5 cái. Màu giống cái anh đưa hôm qua. Cỡ 65 lấy 3 cái, cỡ 70 lấy 2 cái. Được, đến lúc đó tôi để dành cho anh. Vợ tôi làm ở xưởng dệt. Nghe nói anh muốn vải cotton sọc. Bà ấy bảo có một người họ hàng quen biết rộng, hợp tác với một đội ở huyện Bân Dương. Mở một xưởng dệt nhỏ kiểu thủ công. Máy móc đầy đủ, xịn sò lắm. Nhưng mở được hơn 2 tháng. Tốn khá tiền mà chẳng kiếm được bao nhiêu. Coi như bận rộn mà chẳng có lời. Nếu anh hứng thú, có thể tìm đến xưởng họ, bảo họ dệt vải theo mẫu anh đưa. Thế có được không? Chắc không vấn đề gì. Vợ tôi bảo xưởng đó tuy nhỏ, nhưng toàn mua máy tốt. Vải cotton dệt ra trước giờ đều dùng may quần áo. Anh qua xem thử đi. Tôi cũng không dành về dệt vải lắm. Anh Quản Nhất Phi ngượng ngùng cúi đầu. Anh chỉ làm bán hàng, đến may áo còn chẳng biết. Huống chi là dệt vải. Đưa tôi thông tin liên lạc đi. Chiều nay tôi qua xem thử. Chiều đó, anh Tư và anh Diệp Bình Đông thuê 2 chiếc xe đạp. Theo địa chỉ anh Quản Nhất Phi đưa, đến đội Phổ Bình. Họ tìm gặp chú Trương Kiến Minh, bí thư đội. Ban đầu, chú Trương khá cảnh giác với anh Tư và anh Đình Đông. Sau khi anh Tư nhắc đến tên vợ anh Quản Nhất Phi và nói rõ mục đích, chú Trương mới nhiệt tình tiếp đón. Xin lỗi anh Diệp nhé. Tôi cũng chẳng còn cách nào khác. Anh cũng biết, thời buổi này ai cũng dò dẫm từng bước. Xưởng hợp tác của chúng tôi cũng đang lấp lửng. Người lạ tôi phải cẩn thận một chút. Tôi hiểu mà, chú Trương gỡ bỏ cảnh giác. Rất nhiệt tình dẫn anh Tư đi tham quan xưởng nhỏ của mình. Xưởng nằm trong một cái sân lớn giữa làng. Tường bao cao vút. Từ ngoài chẳng thấy biết bên trong làm gì. Trong nhà, tiếng máy chạy rầm rầm. Tôi muốn loại vải giống kiểu áo thủy thủ. Không biết bên chú có làm được không? Được chứ? Tôi nhờ máy móc bên tôi từng dệt lại vải gần giống thế. Anh chờ chút, tôi vào kho tìm xem. Vài kiểu áo thủy thủ không phải hiếm.
Trên thị trường cũng có bán nhiều, nhưng đa số là vải mỏng. Giặt vài lần là biến dạng, rộng thùng thình. Chẳng mấy chốc, chú Trương Kiến Minh lôi từ kho ra 2 cuộn vải tương tự, nhưng sọc trên vải không phải xanh navy, mà là màu đen. 2 cuộn vải này là lúc người bán máy thử nghiệm, để chúng tôi xem chất lượng. Không biết có đúng kiểu anh muốn không? Đúng kiểu tôi muốn, nhưng màu không đúng. Tôi cần sọc xanh navy. Nếu anh Diệp muốn loại này thì dễ thôi. Chỉ cần thay chỉ màu là được. Vải có thể dệt dày hơn chút được không? Tôi thấy vẫn hơi mỏng. Được chứ, anh Diệp. Anh xem độ dày vải này thế nào? Chú Trương lại mang ra một lô vải cotton màu xanh nhạt. Anh Tư cầm lên, thấy vải lần này dày vừa phải, sờ mềm mại. Dệt rất chắc, độ rộng cũng tốt. Rõ ràng dùng loại chỉ cotton xịn. Một cuộn vải cotton sọc xanh navy thế này giá bao nhiêu? Một cuộn vải cotton sọc xanh navy thế này giá bao nhiêu? Anh là do người quen giới thiệu. Tôi cũng không vòng vo. 15 đồng một cuộn. Mỗi cuộn dài 13,2 mét, khổ rộng 1,44 mét. Một cuộn vải thế này may được ít nhất 12 cái áo thun. Chú Trương vừa bảo giá, anh Tư liền biết, chú Trương, bí thư đội, nhìn thì thật thà chất phác, nhưng đúng là cáo già, giả vờ hiền lành mà sắc sảo. Khoản lợi nhuận này, chú ấy ép tôi chặt đến chẳng còn chỗ sai. Chú cũng biết một cuộn vải may được 12 cái áo thun. Theo giá chú đưa, tôi bận rộn cả ngày, chắc chẳng kiếm nổi tiền công sức. Tôi làm ăn nhỏ lẻ thôi. Giá này cao quá, tôi không dám lấy hàng đâu. Anh Tư bắt đầu mắn mặc cả với chú Trương Kiến Minh, kiểu kéo co căng như dây đàn. Phải nói, cả hai đều là dân kỳ cựu. Anh Tư mệt đầu luôn với màn đấu trí này, nhưng tốn chút lời qua tiếng lại cũng đáng. Cuối cùng chốt giá 10 đồng một cuộn. Phải công nhận, giá ở Bân Dương đúng là hời thật. Nếu ở Giang Phố, dưới 12 đồng, thì mơ cũng đừng hòng. Hai người bàn bạc xong, chốt chiều mai đến chỗ chú Trương xem mẫu. Nếu mẫu không có vấn đề, anh Tư sẽ đặt trước 100 cuộn vải sọc xanh navy, 100 cuộn màu xanh quân đội và 100 cuộn hồng phấn nhạt. Thỏa thuận xong xuôi, anh Tư dẫn anh Đình Đông đi dạo Bân Dương cả ngày, khiến anh Đình Đông mở mang tầm mắt. Tối về nhà nghỉ, anh Đình Đông vẫn sắc, chưa kịp hoàn hồn. Tư ơi, Bân Dương với Giang Phố nhà mình rõ là cùng tỉnh. Sao khác nhau dữ vậy? Chuyện nhỏ ấy mà. Hiện giờ mấy thành phố ven biển phát triển nhanh lắm. Khi nào rảnh, anh dẫn cậu đi Tĩnh An, đi Kim Thành, Dương Thành xem thử. So với chỗ mình, đúng là một trời một vực. Còn Hồng Kông thì khỏi nói, đỉnh của chóp. Ngủ sớm đi, mai phải dậy sớm xem vải sản xuất. Có đạt chuẩn không? Sáng hôm sau, hai người dậy sớm đi xem vải. Mẫu vải chú Trương Kiến Minh dệt ra chẳng có vấn đề gì. Anh Tư đặt cọc 100 đồng. Hẹn giữa tháng sau đến lấy hàng và thanh toán nốt tiền. Khi anh Tư về đến nhà, cả nhà đang bận rộn rộn ràng như hội. 4 máy may chạy hết công suất. Mỗi ngày sản xuất được khoảng 100 cái áo sơ mi. Tốc độ đúng là siêu đỉnh. Lô 2.000 cái áo ra ở Giang Phố sau này chắc chắn hoàn thành trước hạn. Thời gian không gấp, nên mọi người cũng bớt căng thẳng. Hôm nay đúng là thứ Bảy. Trắc Nhiên và Tinh Diệu đến nhà học thêm. Khi thấy sân đầy ắp áo sơ mi, cả hai sững sờ luôn. Anh Tư, anh gan to thật đấy.